Hello anh em, và ngày hôm nay có một cái cấu hình PC. Em lắp bộ nào đây? Bộ 60 triệu anh ạ. Mày điêu. Ở đây cấu hình chúng ta đang có là 59 củ 3 rồi anh em nhé, 59 triệu 3. Và anh em biết với một cái cấu hình PC cái giá trị nhất là linh kiện gì không? Bây giờ anh em hay nghĩ là CPU hay là Vega đúng không? Nhưng mà không, đối với cái cấu hình 59 triệu 3 này ấy, chúng ta có một cái linh kiện là màn hình, là một trong những cái linh kiện đắt nhất của cấu hình PC này. Một là màn hình BenQ eSport Zone XL2556X. Thì những anh em nào chơi những tựa game FPS anh em rất thích, với cái giá là 16499, gọi là 16,5 triệu, là anh em sở hữu được một màn hình 400 Hz anh em nhé, 400 Hz 0.5 ms giây. Thì với những anh em chơi cái tựa game FPS thì màn hình 400 Hz nó là ước mơ rồi anh em ạ, bằng một cái cấu hình PC cơ bản i5 12TF và 3060 đúng nào. Còn về phần chi tiết cấu hình này thì ở đây là một em Mainboard B760M plus Wi-Fi 2 đến từ nhà ASUS Tab. Thì với ASUS Tab anh em biết rồi, hỗ trợ cho anh em cả khe PCIe 5.0 để anh em có thể lắp những cái dòng Vega đời cao, được chưa nào. Còn về phần CPU em lắp CPU 12TF à? Đâu lại 12.400F anh. Đâu nào. Core i5-14600KF anh ạ, là một trong những em CPU ở thời điểm hiện tại anh em thấy giá thành quá ok để anh em có thể build một bộ PC rồi. 4,5 triệu anh em nhé. Là anh em được sở hữu một em CPU Core i5 14600KF với 14x20 luồng. 14x20 luồng thì em thấy là anh em làm việc ok, mà chơi game thì lại càng ok hơn nữa, xung nhịp cao. Mà để mà cân được i5 14600KF thì anh em phải lựa chọn những cái dòng main cao, được chưa nào. Không nhất thiết phải main Z, anh em thể chọn những em main B này, B760M Tab này đã ok để cân được rồi. Phây cấp điện ngon, dàn tản nhiệt VRM dày dặn, RAM này cũng như là khe PCIe 5.0. Còn về phần pin cấp điện sẽ là 2 chân 8 pin thoải mái để cấp cho nó i5 14600KF, cũng như là sau này anh em thích lên Core i7 14700KF thì trên mainboard anh em vẫn có thể nâng cấp nhé. Còn anh em nào thích vọc vạch BIOS hay là ép sung CPU thì anh em có thể đổi sang main Z. Với con mainboard này là đang giá là 3.990. Đây đang báo giá chuẩn cho anh em nhé, 3.990. Thì với cái giá đấy thực chất anh em vẫn có thể sắm những em main Z được, nhưng mà nó không ngon. RAM thì đây anh em có một cặp RAM đến nhà Kingston Fury 32GB, 2 thanh 16GB. RAM sẽ là RAM D5 anh em nhé. Bớt ở đây chúng ta có bớt là 6000, có cả Expo cũng như là Intel XMP 3.0. Anh em có thể chạy cả Intel cũng như là AMD anh em nhé. Còn về phần nguồn, anh em hay thắc mắc với cái cấu hình tầm gần 60 triệu chúng ta sở hữu nguồn gì thì ở đây một nguồn FSP 750W. Thương hiệu này thì anh em không còn xa lạ rồi đúng không? Giá thành ở thời điểm hiện tại thì quá ok luôn. Còn về phần Vega thì với Vega anh em đoán xem. Anh em đoán xem với cái tầm tiền 59 triệu cả màn, mà có màn đã chiếm 16,5 triệu rồi, thì Vega anh em đoán là Vega gì? Không hề yếu anh em nhé, 5070Ti, được chưa? Với em Vega RTX 5070Ti của nhà Gigabyte này, chúng ta đang có giá là hơn 20 triệu một tí thôi là anh em đã được sở hữu em Vega này rồi. Với cái thông số cũng như công nghệ thì anh em quá quen thuộc rồi với 50 series. Đây là S4 Ray Tracing, nói chung là sẽ làm cho anh em khi mà chơi game có cái mức FPS rất là ok và rất nhiều công nghệ mới để anh em có thể trải nghiệm. Còn về phần VRAM thì ở đây chúng ta là một bản WIFI OC SFF 16GB VRAM. Thì với 16GB VRAM thì thực chất anh em cả làm việc vẫn là ok, chơi game thì không phải bàn cãi rồi. Hiệu năng của 5070Ti đối với những anh em nào chơi những tựa game FPS ấy, thì dừng lại ở RTX 5070Ti nó là 10 điểm không có nhưng thật. Nhưng mà phải lưu ý một điều, anh em phải lắp cho em những em mainboard có hỗ trợ khe PCIe 5.0 anh em nhé. Đó, cái đấy là cái lưu ý cho anh em. Còn phần tản nhiệt thì với 1460KF anh em chạy những em tản nhiệt tháp đôi cũng đã ok rồi. Nhưng mà với cấu hình này tản nhiệt nó phải có màn hình. Đây, một em tản nhiệt đến nhà Thermal Vision 360 ARG Black 3 fan. Nói chung là ở thời điểm hiện tại ấy, anh em thường sở hữu những cặp fan thì sẽ là không là fan màu mèo lèo lẹt cả cánh đâu, mà chúng ta sẽ có những cái điểm nhấn nét RGB thôi, rất là đẹp. Kèm theo đó là màn hình LCD có thể hiển thị video, GIF cũng như là thông số nhiệt độ CPU và Vega cho anh em. Và đó gần như là tất cả những linh kiện em mang lên cho anh em rồi. Còn fan vỏ thì thôi, những cái linh kiện đấy tí nữa bạn lắp thì anh em sẽ thấy nhé. Còn bây giờ thì
Cô ấy thích nghe nhạc trap. Cô ấy bảo rằng cô ấy muốn làm quen. Cô ấy bảo cô ấy đã trả làm fan. Cô và chồng mẹ em kia rất là ghen. Damn. Cô ấy cứ có mút nó như là kem. Cô cứ cuốn lấy như là nem. Hôn một phát cô ấy kêu lên slam. Ok, cô ấy thích tạo con. Tự kỷ ai để follow lên cao hơn.